Ôi trời ơi, cái bánh pizza ngon quá đi. Ăn thôi. Ngon quá đi. Hả? Cái gì vậy? Elliot, cái thằng kia, mày đừng có chống cự nữa. Tao đã kêu mày đừng có chống cự nữa rồi mà. Anh trai, em đâu có chống cự gì đâu anh. Để tao coi coi. Anh ơi, Elliot, hên quá, em còn sống. Anh tưởng đâu em nghẽo ở trong đó luôn rồi chứ. Em vẫn còn sống tốt lắm anh ơi. Mà cái miệng của răng này hơi hôi nha. Nghe mùi mắm cái linh á. Nói chung em không sao là anh mừng rồi. Hai vị quân đài ơi, em mới có sao nè. Gì vậy ông nội? Bây giờ ban ngày mà, sao trang gì ở đây? Anh biết số điện thoại của cấp cứu không? Biết, có chị không anh? Nhờ anh kêu tôi một chiếc, tôi sắp nghèo rồi.